Tức giận vì bị thách thức, nhóm đối tượng từ 17 đến 20 tuổi cùng cư trú phường Châu Đốc đã rủ nhau mang hung khí tấn công đối thủ rồi cướp xe. Với hành vi manh động này, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 9 bị can về các tội cướp tài sản, cố ý gây thương tích, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và gây rối trật tự công cộng. Theo đó, khoảng 18 giờ 30 phút ngày 6 tháng 10 năm 2025, tức giận việc bị nhóm thanh niên ở xã Hòa Lạc thách thức chém nhau, nên Nguyễn Hoàng Phú Quý cùng nhóm bạn mang theo 2 cây dao và gạch chở nhau đến điểm hẹn. Khi đi đến khu vực ấp Hòa phát hiện một nhóm 6 thanh thiếu niên đang dừng xe bên đường, nghĩ là nhóm Hòa Lạc, nên nhóm Quý dùng gạch ném và dao chém một người trong nhóm này gây thương tích 13%, rồi cướp 2 chiếc xe mô tô. Đêm hôm sau, nhóm của Quý lại tiếp tục mang theo dao tự chế và bom xăng hành hung nhóm thanh niên xã Hòa Lạc. Các đối tượng còn dùng bom xăng gây cháy nổ trước nhà dân và chạy xe thành tớp, rú ga la lối, khiến người dân tại khu vực này hoang mang lo sợ.